Mình là Nguyệt Nga, năm nay mình 35 tuổi. Mình gặp phải cái tình trạng đấy là rụng tóc, có lẽ là do sau sinh. Trước thì mình cũng chuẩn bị cái tâm lý rằng là sau khi sinh ý, thì tóc nó sẽ rụng rất là nhiều. Thế nhưng mà mình cũng không nghĩ là nó rụng nhiều đến như thế. Từ một người có mái tóc rất là đen, dày và khỏe, thì sau khi sinh xong ấy, tóc của mình rụng này và trở nên mỏng. Mỏng đến nỗi mà nó còn màu trắng lên cả trên cái đỉnh đầu của mình ấy. Thực sự là cái giai đoạn đấy là mình đã rơi vào cái tình trạng là trầm cảm. Từ một người có nghĩa là ngoại hình xồ xề xấu xí này, cộng thêm là tóc tai của mình thì bù rù. Thế nên là cái cuộc sống của hai vợ chồng ấy thì cũng là không còn mặn nồng như trước nữa. Nhưng mà cũng rất là may, đấy là trong một lần mình lướt tìm cái sản phẩm bọc tóc ấy, thì mình biết đến cái bộ sản phẩm Nature Queen phiên bản đặc biệt này. Nhất là cái sản phẩm này ấy, thì nó có viên uống, nó có cái tác dụng là cải thiện cái nội tiết từ sâu ở bên trong ấy, giúp cho tóc của mình ấy thì là đã không còn cái tình trạng gãy rụng nhiều như trước nữa này, mà tóc thì còn mọc ra và dài đen chắc khỏe rất là nhiều. Được biết thì đây là một trong những cái dòng sản phẩm cao cấp nhất của sao Thái Dương và được điều chế bởi chính thạc sĩ, dược sĩ Nguyễn Thị Hương Liên, Phó Tổng Giám đốc, người đồng sáng tạo ra sao Thái Dương. Sao Thái Dương thì nổi tiếng từ xưa đến nay ấy, đấy là đi đầu trong cái ngành dược mỹ phẩm thiên nhiên, an toàn và lành tính. Thế nên là mình hoàn toàn là yên tâm và khi sử dụng. Cảm ơn Nature Queen phiên bản đặc biệt đã gìn giữ mái tóc tuổi thanh xuân, giúp cho mình bây giờ thì mình thấy tự tin hơn này, yêu đời hơn rất là nhiều. Một sản phẩm tốt như thế này ấy, thì chắc chắn là mình sẽ giới thiệu cho người thân cũng như là đồng nghiệp của mình. Thế nên là mọi người ơi, mọi người mà muốn có một mái tóc chắc, khỏe này và đen bóng này thì hãy sử dụng ngay cái bộ sản phẩm Nature Queen phiên bản đặc biệt này nha. Đảm bảo ấy sẽ không làm cho mọi người thất vọng đâu ạ.